World Cup là nơi luôn xuất hiện những chuyện cổ tích. Năm 2026, một trong những câu chuyện thú vị nhất mang tên Cabo Verde. Đọc như thế nào thì vẫn là một cái câu chuyện mà đôi khi có những sự tranh cãi. Cabo Verde là đọc theo kiểu của Bồ Đào Nha. Đọc theo kiểu tiếng Anh thì có người đọc là Cape Verde. Ở trong video này mình sẽ đọc là Cabo Verde. Rất nhiều người đã phải lên mạng để tìm kiếm cái nước này là nước nào. Điều này cũng dễ hiểu thôi, bởi vì đây không phải là một quốc gia nổi tiếng như là Brazil, Argentina hay là Đức. Thậm chí nhiều người còn chưa từng nhìn thấy cái tên này ở trên bản đồ thế giới. Chắc hẳn họ phải nhỏ lắm nhỉ. Thế nhưng, chính quốc gia nhỏ bé ấy lại đang đứng chung sân khấu với những cường quốc bóng đá hàng đầu hành tinh. Chỉ riêng việc giành vé dự World Cup đã là một kỳ tích. Nhưng điều khiến người ta ngạc nhiên hơn cả là Cabo Verde không phải là một quốc gia đông dân hay giàu có. Dân số của họ chỉ hơn nửa triệu người, tương đương với một đơn vị hành chính cấp phường ở Việt Nam mà thôi. Nếu xét về dân số, đây là một trong những quốc gia nhỏ nhất từng xuất hiện tại World Cup. Câu chuyện của Cabo Verde hấp dẫn ở chỗ nó chứng minh rằng trong bóng đá, quy mô không phải là tất cả. Một đất nước nhỏ bé giữa Đại Tây Dương vẫn có thể bước ra sân chơi lớn nhất thế giới nếu biết cách phát triển đúng hướng. Đây là câu chuyện về đất nước Cabo Verde. Cabo Verde thì nằm ở châu Phi, nhưng mà nếu nhìn vào bản đồ châu Phi, cái phần lục địa thì không thể tìm thấy quốc gia này. Đó là bởi quốc gia này không nằm trên lục địa mà nằm ở ngoài khơi Đại Tây Dương. Từ bờ biển gần Senegal đi thẳng ra biển khoảng 600 cây số sẽ gặp một cụm đảo nhỏ nằm giữa đại dương, đó chính là Cabo Verde. Nếu tính từ thủ đô của nước này là thủ đô Praia đến Lisbon, Bồ Đào Nha thì khoảng 3.000 km, nghĩa là cũng không cách quá xa châu Âu. Quốc gia này gồm hơn 10.000 hòn đảo lớn và nhiều hòn đảo nhỏ, tổng diện tích khoảng hơn 4.000 km vuông. Toàn bộ đất nước này còn nhỏ hơn cả nhiều tỉnh của Việt Nam. Và nếu đem đặt lên bản đồ Việt Nam, diện tích của họ chỉ tương đương với một vùng không quá lớn. Điều đặc biệt chính là vị trí địa lý này đã từng giúp cho Cabo Verde trở thành một trạm dừng chân quan trọng trên các tuyến hàng hải xuyên Đại Tây Dương. Trong thời kỳ mà tàu buồm thống trị thế giới, những con tàu từ châu Âu sang châu Phi rồi sang châu Mỹ thường ghé qua đây để lấy nước ngọt và tiếp tế lương thực. Ngày nay vị trí đó vẫn mang lại nhiều lợi thế. Cabo Verde nằm khá gần châu Âu, đồng thời cũng là cửa ngõ hướng ra Tây Phi. Điều này giúp quốc gia nhỏ bé này có vai trò kinh tế và giao thương lớn hơn nhiều so với quy mô của chính mình. Ngày nay đất nước này có dân số là khoảng gần nửa triệu người như vậy, nhưng trước đây thậm chí còn chẳng có ai ở trên chính đất nước này. Tại sao lại như thế? Điều khiến Cabo Verde trở nên đặc biệt là lịch sử hình thành của họ. Khác với hầu hết các quốc gia trên thế giới, nơi này gần như không có cư dân bản địa. Khi những nhà thám hiểm Bồ Đào Nha đến đây vào thế kỷ 15, họ phát hiện toàn bộ quần đảo hoàn toàn không có ai sinh sống ở đây cả. Không có làng mạc, cũng chẳng có những bộ tộc dù là hoang sơ nhất. Không có bất kỳ cộng đồng dân cư nào, chỉ có những ngọn núi lửa trồi lên giữa Đại Tây Dương. Sau đó thì người Bồ Đào Nha mới bắt đầu đưa người tới định cư. Họ mang theo các thương nhân, thủy thủ và những người khai phá từ châu Âu. Đồng thời họ cũng đưa những nô lệ từ Tây Phi tới đây. Qua nhiều thế hệ, những cộng đồng này hòa trộn với nhau, tạo nên dân tộc Cabo Verde ngày nay. Đó là lý do vì sao người Cabo Verde lại có ngoại hình rất đa dạng. Có người thì mang nét châu Phi rất rõ, có người lại giống người Nam Âu, có người mang vẻ ngoài lai giữa hai châu lục. Đây là một trong những quốc gia có bản sắc văn hóa pha trộn mạnh nhất ở trên hành tinh. Nói về quốc kỳ của Cabo Verde, thì nếu để ý quốc kỳ của Cabo Verde, bạn sẽ thấy nó khác hẳn nhiều quốc gia khác ở châu Phi. Trong khi phần lớn các nước châu Phi sử dụng những cái màu truyền thống như là đỏ, vàng hay là xanh lá, thì Cabo Verde lại chọn màu xanh dương làm chủ đạo. Cái màu xanh lá của các quốc gia châu Phi thì có nhiều quốc gia theo đạo Hồi và có màu xanh lá, màu đỏ và màu vàng đều là những màu đặc trưng của châu Phi. Điều này phản ánh rõ vị trí địa lý của Cabo Verde. Họ sử dụng cái màu xanh này. Màu xanh thì tượng trưng cho Đại Tây Dương bao quanh quần đảo. Với người Cabo Verde, biển không chỉ là cảnh quan mà còn là cuộc sống. Hầu như mọi hoạt động kinh tế, giao thương, đánh bắt hải sản và du lịch đều gắn liền với đại dương. Quốc kỳ này thì hình như là có một nét tương đồng nào đó so với một quốc gia, đó là Curaçao. Những sọc trắng trên lá cờ tượng trưng cho hòa bình, dải màu đỏ thể hiện quyết tâm phát triển đất nước, còn 10 ngôi sao vàng tượng trưng cho 10 hòn đảo chính của quốc gia này. Chỉ nhìn lá cờ thôi cũng có thể thấy rằng người Cabo Verde tự hào về bản sắc biển đảo của mình đến nhường nào. Bây giờ hãy nói về kinh tế của Cabo Verde. Đề cập đến một đất nước, người ta cũng rất quan tâm quốc gia này giàu hay là nghèo. Nếu đem so với các nước phát triển ở châu Âu thì Cabo Verde không giàu, GDP của họ chỉ ở mức vài tỷ đô, nền kinh tế tương đối nhỏ và không sở hữu những nguồn tài nguyên khổng lồ như dầu mỏ hay khí đốt. Tuy nhiên đặt trong bối cảnh châu Phi thì Cabo Verde lại được đánh giá khá tích cực. Đây là một trong những quốc gia ổn định nhất của lục địa đen.
Chính trị tương đối yên bình, mức sống khá tốt, tỷ lệ biết chữ cao, tuổi thọ trung bình cũng thuộc nhóm cao của châu Phi. Điều thú vị là Cabo Verde gần như không có tài nguyên nào đáng kể, không có vàng bạc, không có kim cương, không có dầu khí. Vì thế quốc gia này phải tìm con đường phát triển khác và họ đã thành công nhờ dịch vụ, du lịch và nguồn kiều hối từ cộng đồng Cabo Verde ở nước ngoài. Nói về du lịch thì nếu có dịp mà nhìn những bức ảnh hoặc xem video về Cabo Verde, nhiều người sẽ bất ngờ vì cảnh quan nơi đây thực sự là rất đẹp. Những bãi biển trải dài với cát trắng, nước biển xanh ngắt, thời tiết nắng ấm quanh năm giúp quốc gia này trở thành điểm nghỉ dưỡng nổi tiếng. Nhiều khách châu Âu coi Cabo Verde như một phiên bản giá rẻ của Maldives hoặc là vùng Caribe. Chỉ mất vài giờ bay từ Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha hoặc là Anh là đến được đây. Chính vì vậy hàng triệu khách du lịch ghé thăm mỗi năm tạo ra nguồn thu rất lớn cho nền kinh tế. Ở một đất nước nhỏ như Cabo Verde, du lịch gần như đóng vai trò tương tự dầu mỏ ở các quốc gia vùng vịnh. Đây là ngành kinh tế quan trọng nhất, tạo việc làm cho hàng chục nghìn người và mang lại nguồn ngoại tệ chủ yếu cho đất nước. Lại nói đến ngoại tệ thì có một điều lạ nhưng hoàn toàn có thật. Số người gốc Cabo Verde sinh sống ở nước ngoài hiện nay thậm chí còn nhiều hơn dân số đang sinh sống trong nước. Dân số trong nước chỉ hơn nửa triệu người. Nhưng cộng đồng người Cabo Verde tại Bồ Đào Nha, Pháp, Hà Lan, Mỹ và nhiều quốc gia khác lại lên đến gần 1 triệu người. Và nguồn kiều hối cũng là rất lớn. Điều này xảy ra vì trong nhiều thế hệ, rất nhiều người Cabo Verde đã di cư ra nước ngoài để tìm kiếm cơ hội việc làm và cuộc sống tốt hơn. Họ vẫn giữ liên hệ với quê hương, gửi tiền về cho gia đình và duy trì bản sắc dân tộc của mình. Chính cộng đồng kiều dân khổng lồ này đã hình thành một lợi thế cực lớn cho đất nước Cabo Verde. Và đó cũng là một tiềm lực để quốc gia này tham dự World Cup. Bởi vì nếu chỉ nhìn vào dân số, nhiều người sẽ nghĩ Cabo Verde không thể cạnh tranh với các cường quốc bóng đá và thậm chí là những quốc gia mạnh ở châu Phi. Nhưng mà thực tế lại khác. Nhiều cầu thủ Cabo Verde được sinh ra và lớn lên tại châu Âu. Họ được đào tạo trong môi trường bóng đá chuyên nghiệp của Bồ Đào Nha, Pháp hoặc Hà Lan. Sau đó lựa chọn khoác áo đội tuyển quê hương cha mẹ của mình. Nhờ vậy mà đội tuyển Cabo Verde sở hữu cầu thủ chất lượng vượt xa quy mô dân số của đất nước. Họ có nền tảng kỹ thuật tốt, tư duy chiến thuật hiện đại và kinh nghiệm thi đấu ở các giải đấu lớn. Bên cạnh đó, bóng đá là môn thể thao được yêu thích nhất tại Cabo Verde. Dù ở đất nước nhỏ bé nhưng gần như đảo nào cũng có giải đấu riêng. Niềm đam mê bóng đá tồn tại ở mọi nơi, từ các thành phố ven biển cho đến những ngôi làng nhỏ. Sự kết hợp giữa đam mê bóng đá, hệ thống đào tạo hiệu quả và nguồn cầu thủ kiều dân đã giúp Cabo Verde tạo nên kỳ tích. Tại World Cup 2026, Cabo Verde bước vào giải đấu với tư cách là một trong những đội tuyển bị đánh giá thấp nhất, nhưng đó cũng chính là điều khiến họ trở nên nguy hiểm. Không ai đặt áp lực lên họ phải làm việc nọ việc kia, không ai kỳ vọng họ đi sâu. Chính sự thoải mái đó giúp đội bóng nhỏ bé này thi đấu với tinh thần cực kỳ quyết tâm. Đối với người dân Cabo Verde, việc quốc kỳ của họ xuất hiện trên sân khấu World Cup đã là một chiến thắng. Một đất nước chỉ khoảng nửa triệu dân, nay được hàng tỷ người trên thế giới biết đến. Đến cả mấy anh chàng làm YouTube ở Việt Nam cũng phải tìm kiếm mà làm câu chuyện về quốc gia này. Một đảo quốc nhỏ giữa Đại Tây Dương, nay có cơ hội đối đầu với những cường quốc bóng đá lớn nhất trên hành tinh. Đó chính là điều đặc biệt của World Cup. Sau đây là một số sự thật thú vị khác về Cabo Verde. Đầu tiên, quốc gia này sở hữu một trong những bệnh viện lớn nhất trên thế giới của rùa biển, gọi là bệnh viện cho vui, bởi vì bãi biển Boa Vista của Cabo Verde là nơi rùa biển đầu to lên đẻ trứng nhiều thứ 3 trên thế giới. Mỗi năm hàng chục nghìn con rùa từ Đại Tây Dương quay về đây sinh sản. Sự thật thú vị thứ hai, quốc gia này có núi lửa vẫn đang hoạt động. Ngọn núi lửa Pico de Fogo cao khoảng 2.829m là đỉnh núi cao nhất đất nước. Điều thú vị đây không phải là ngọn núi lửa đã chết mà vẫn còn hoạt động. Lần phun trào gần nhất diễn ra vào năm 2014 khiến nhiều ngôi làng phải sơ tán. Cabo Verde từng được Darwin ghé thăm. Năm 1832, khi thực hiện chuyến hải trình nổi tiếng trên con tàu của mình, nhà khoa học huyền thoại Darwin đã dừng chân tại Praia, thủ đô của Cabo Verde. Đây là một trong những điểm đến đầu tiên trong chuyến đi giúp ông phát triển thuyết tiến hóa sau này. Chỉ khoảng 10% diện tích đất ở Cabo Verde là có thể trồng trọt. Do khí hậu khô hạn và địa hình núi lửa, phần lớn lãnh thổ Cabo Verde không thích hợp cho nông nghiệp và chỉ khoảng 1/10 diện tích đất là canh tác được. Điều này khiến quốc gia phải nhập khẩu khá nhiều lương thực. Tuy vậy, nó lại dẫn đến sự thật thú vị kế tiếp. Đây là một trong những nước ổn định nhất châu Phi. Dù nhỏ bé và không nhiều tài nguyên, Cabo Verde thường xuyên được xếp vào nhóm các quốc gia ổn định, dân chủ và quản trị tốt nhất châu Phi. Một số bảng xếp hạng còn xếp nước này vào nhóm dẫn đầu khu vực Tây Phi về chất lượng cuộc sống. Sự thật thú vị kế tiếp, những cơn bão mạnh nhất Đại Tây Dương thường sinh ra gần Cabo Verde. Trong khí tượng học có hẳn một thuật ngữ gọi là vùng bão Cabo Verde. Đây là những cơn bão hình thành gần quần đảo Cabo Verde rồi đi qua Đại Tây Dương.
Những siêu bão mạnh nhất lịch sử Đại Tây Dương đều thuộc nhóm này. Như vậy, nếu xếp các đội World Cup 2026 theo dân số, Cabo Verde sẽ nằm ở nhóm cuối. Dân số của họ thì chỉ khoảng nửa triệu người. Thế nhưng đội tuyển này vẫn đứng chung sân ở vòng bảng với Tây Ban Nha, Uruguay và Ả Rập Xê Út. Đó chính là lý do Cabo Verde được xem là một trong những câu chuyện cổ tích hấp dẫn nhất của World Cup. Và bình luận viên Hải Thanh Story hân hạnh được làm về câu chuyện này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.